Xin chào anh em, nay mình trên tay bộ keycap XDA Bossman anh em nhé. Ngoài thì có profile là XDA, các hãng keycap sẽ có độ cao bằng nhau như thế này. Ngoài thì có khá là nhiều nút để anh em chơi các layer thông giúp. Chúng ta sẽ có hai cái space 6,25U, có ship dài 2,75U, ship ngắn này cho layer 6575 này. Khung phím 5 pad này, anh em có thể chơi từ full size 98% đổ xuống nhé. Chất liệu thì là PBT, kiểu in là đai sắp như thế này. In đai sắp rất là nét, anh em có thể thấy là các tiếng họa tiết ở trên keycap này, in là rất là nét. Tông màu chủ đạo thì sẽ là xanh lá đất, vàng và sẽ màu là đỏ. Điểm thêm mà tổng thể khi mà lên phím rất là đẹp. Anh em có thể bấm vào hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.